Hello hello, bonjour bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel. Nếu như đây là lần đầu tiên bạn theo dõi video của mình thì mình là Phương Thi Thu. Hiện tại thì mình đang sống tại châu Âu và làm việc trong ngành thời trang. Nếu như bạn chưa đăng ký kênh của mình thì hãy ấn vào nút subscribe ngay nhá, và cả cái nút chuông ở bên cạnh nữa bạn nhé. Còn cái video ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ với các bạn một cái chủ đề mà mình đã quan tâm từ rất là lâu rồi, và mình nghĩ rằng là sẽ rất là thú vị để có thể chia sẻ được với các bạn. Đó chính là cái sự tinh tế trong cách ăn mặc, trong cái phong cách của người Pháp các bạn ạ. Có lẽ từ rất là lâu rồi thì Parisian style đã luôn là một cái myth, một cái điều bí ẩn mà phụ nữ thế giới luôn luôn để ý và mang đượm cái sự tinh tế. Thì sự tinh tế ở đây chính là sự tinh hoa và sự tế nhị trong cái phong cách của người Pháp, thì nó được toát lên từ mỗi một người phụ nữ Pháp nói chung và người phụ nữ Parisian nói riêng. Đầu tiên thì những cô gái Parisian không thích kéo sự chú ý về bản thân mình các bạn ạ. Họ quan niệm rằng cái sự humble, cái sự khiêm tốn mới chính là cái cách thể hiện đẳng cấp một cách tốt nhất. Một lần khiêm tốn bằng 4 lần tự kiêu mà các bạn. Sự tinh tế được thể hiện qua cái cách ăn mặc đơn giản của người Pháp. Trong tủ đồ của các cô gái Parisian ấy thì có khá nhiều những cái bộ trang phục unicolor, một màu mọi người ạ. Nếu như các bạn để ý thì những thương hiệu cao cấp như là Dior, Chanel hay Louis Vuitton thì họ đều có những cái bộ sưu tập dành riêng cho người châu Âu nói chung và người Pháp nói riêng. Và những cái bộ sưu tập này rất là ít khi được bày bán ở những cái cửa hàng tại châu Á hay là tại châu Mỹ hay là tại châu Úc. Vì thường những khách hàng châu Âu nói chung và khách hàng Pháp nói riêng ấy, thì họ hay chọn lựa những bộ trang phục mà có ít logo, họ sẽ đề cao những cái motif lên nhiều hơn là những cái trang phục có logo. Thì lý do vì sao ư? Đơn giản ấy là người ta muốn được sự chú ý của người khác đến từ chính con người họ, bản thân họ, chứ không phải những cái bộ cánh mà họ khoác lên người. Thì việc mặc những cái trang phục có quá nhiều logo ấy vô hình chung sẽ lấn át đi cái cá tính của bạn, hoặc là thậm chí còn bị đánh đồng là con người bạn chẳng có cái gì, những cái giá trị ngoài những cái logo thương hiệu cả. Và rất tiếc rằng là cái hình ảnh đó lại bị gắn liền khá nhiều với cả người châu Á. Sự tinh tế trong phong cách ăn mặc của người Pháp cũng được thể hiện qua cái cách lựa chọn cái form dáng của trang phục. Thường ý thì những người phụ nữ Mỹ sẽ chọn những cái trang phục mà có cái thân hình ôm dáng thân hình nhiều hơn, còn những người phụ nữ Pháp thì sẽ chọn những cái trang phục mà có cái thoải mái hơn, có cái form androgyne nhiều hơn. Điển hình là các bạn có thể thấy những cái nhà mốt Pháp đình đám như là Chanel hay Dior thì cái cúp cắt của họ cũng không có quá nhiều những cái trang phục mà ôm bó sát vào người đâu, mà thường thì sẽ có những cái cúp androgyne, nhất là thương hiệu Chanel, thì các bạn có thể thấy được điều đó. Thật ra thì người Pháp thích thể hiện cái sự vẻ đẹp tâm hồn trong tính cách của họ, trong cái sự thông minh, trong cách cư xử, trong cái sự văn minh, trong cái sự văn minh của họ nhiều hơn là cái vẻ đẹp diện mạo mọi người ạ. Họ thích người khác phải chú ý đến họ bởi vì cái phiên bản đẹp nhất của con người họ, chứ không phải bởi vì họ ăn mặc lòe loẹt hay bởi vì họ có cái thân hình khác biệt với người khác. Có một cái điều rất là buồn cười là bất kỳ người nào, kể cả là người phụ nữ Pháp đi nữa, thì đều muốn có một cái thân hình rất là nóng bỏng, rất là gợi cảm. Thế nhưng mà phụ nữ Pháp thì lại thích được chú ý đến, được nhắc đến, được gợi nhớ đến, bởi vì là họ là những cô gái thông minh, văn minh và có gu ăn mặc hơn là được nhớ đến là một cô gái có thân hình nóng bỏng. Mình lấy một cái ví dụ như là Kim Kardashian và Vanessa Paradis là một diễn viên người Pháp, thì các bạn có thể thấy luôn được hai cái trường phái hoàn toàn khác nhau. Đây có thể là một cái ví dụ khá là extreme, nhưng đúng là Kim Kardashian thì vốn nổi tiếng bởi cái vẻ đẹp nóng bỏng và cái sự kiểu như là rất sexy của người phụ nữ Mỹ. Còn ở bên cạnh đó thì Vanessa Paradis là một cái vẻ đẹp rất là giản dị, mộc mạc, mà vẫn toát lên cái vẻ đẹp tự nhiên, thần thái của cô ấy, đúng không? Tiếp theo nữa thì sự tinh tế trong phong cách của người Pháp được còn thể hiện qua mùi hương nữa mọi người ạ. Có rất nhiều bạn của mình đến Pháp ấy, đến Paris chơi thì nói với mình là Phương ơi Phương, sao ở Paris ấy, luôn luôn có cái mùi, đi đâu cũng có cái mùi hương của Number 5. Thực ra thì mình ở đây quá lâu rồi, bây giờ là gần 20 năm rồi, mình không biết là nó có cái mùi gì nữa. Nhưng mà đúng là khi mà mình về Việt Nam, mình sống ở Việt Nam thì mình thấy rằng là ra đường Việt Nam thì mình toàn ngửi cái mùi xăng xe không à. Bởi vì là có quá nhiều xe cộ di chuyển ấy, thì đúng là cái mùi xăng xe nó át hết cả cái mùi bình thường đi nữa rồi. Thì đương nhiên là khi mà sang Paris thì bạn thấy là có mùi thơm thật sự. Và đúng là người Pháp thì sử dụng nước hoa rất là nhiều, tuy nhiên là những cái mùi mà họ chọn thì đều là những cái mùi khá là humble, khá là
trung bình chứ không có một cái mùi nào mà nó quá là dậy sóng cả mọi người ạ. Nếu như các bạn đi làm công sở ở Pháp thì các bạn nên chú ý đến cái mùi hương của các bạn nhé. Đừng để cái mùi hương của các bạn nó quá nồng nặc, nó quá gay gắt để làm ảnh hưởng đến người khác. Thì cái sự tôn trọng người khác trong khu vực công sở thì nó thể hiện ở ngay những cái tiểu tiết nhỏ như này. Mà nếu như các bạn có sếp là nữ ấy thì cũng tránh đừng có mà lồng lộn quá hơn sếp nhiều nhé. Nhất là cái thời gian mà các bạn mới đi làm. Nếu như các bạn được mời đến một bữa tiệc của người Pháp ấy thì cũng hãy để ý đến cái cách ăn mặc của mình là sao cho nó lịch sự nhất, chỉn chu nhất, nhưng mà cũng đừng làm quá để làm lu mờ đi cái người chủ của bữa tiệc đó, thì nó cũng không được tế nhị cho lắm. Và đây cũng là một cái điều mà cái nét khá là đẹp ở trong cái văn hóa của người Pháp. Tuy nhiên là bên cạnh đó thì bản thân mình thấy có cái mặt trái của nó, đấy là khi mà có một cái người nào đó mà hơi đặc biệt một chút, hơi đi sai với quy tắc một chút thì sẽ bị rất nhiều những cái ánh nhìn, những cái sự chú ý quá lớn gây đến cái tò mò của người khác, thì làm cho rất nhiều người có thể là không dám thể hiện được cái bản thân của họ. Thì đây cũng là một cái điều mà mình thấy hơi là bất cập trong cái phong cách cũng như là cái văn hóa của người Pháp. Ngoài ra thì một điều đặc biệt mà người Pháp nói riêng và người châu Âu nói chung thì rất là tôn thờ cái vẻ đẹp tự nhiên các bạn ạ. Tất cả những khiếm khuyết trên cơ thể của mình ấy đều có mang một cái vẻ đẹp nào đó và nó mang lại cái sự khác biệt của bạn với những cái người khác. Thì đó chính là cái vẻ đẹp của sự không hoàn hảo các bạn ạ. Đó cũng là lý do vì sao mà người phụ nữ Parisian rất ít khi trang điểm đậm. Và cái việc trang điểm lòe loẹt thì không phải nằm trong cái văn hóa cũng như cái phong cách của người Pháp. Tất cả những cái mà kiểu lông mi cong vút này, lông mi giả này, chân mày, rồi là bơm môi, rồi là đánh những cái màu môi quá đáng ấy, thì nó lại không phải là cái phong cách của người Pháp. Tất nhiên là mình không hề có cái ý phản đối gì khi mà các bạn thích trang điểm, chẳng qua thì cái phong cách của người Pháp là như thế và mình ở đây khá lâu và mình thấy đó cũng là một cái vẻ đẹp. Mình không thích có những cái trang điểm nó lố quá, trang điểm quá dày chẳng hạn, thì là một cái điều mà mình cảm thấy là hơi đáng tiếc, bởi vì bản thân bạn đã là những cái vẻ đẹp của tạo hóa rồi thì kể cả những cái khuyết điểm của các bạn cũng là những cái nét đẹp riêng của các bạn, thì tại sao lại phải xấu hổ, phải che cái điều đó đi, đúng không? Phụ nữ Pháp thì trang điểm rất là nhẹ, hầu như là đấy, các bạn có thể thấy là mình chỉ đánh son hoặc là đánh má hồng. Thì đối với người phụ nữ Pháp ấy, họ sẽ trang điểm rất là ít, mà họ sẽ cố tình bằng cách nào đó để cho có cái cảm giác là họ trang điểm mà như là không trang điểm. Thật ra thì có rất nhiều những cái ý kiến cho rằng là người Pháp cảm giác như là bị xuề xòa quá. Nhưng mà thật ra thì theo mình đấy là cái sự xuề xòa có chủ đích. Và họ có thể xuề xòa trong việc tóc tai, nhưng mà quần áo thì luôn chỉn chu. Họ có thể trang điểm rất ít và thậm chí là để hẳn lộ hai cái quầng thâm mắt sau một đêm dài thức khuya. Nhưng mà họ vẫn luôn chỉn chu trong cách phối màu và rất là ít khi kịch cỡm trong việc mix and match. Một cái điểm đặc biệt thứ ba trong phong cách ăn mặc của người Pháp đó chính là phụ nữ Pháp không chạy theo mốt. Các bạn có thể nói rằng là tại sao mà có thể nói như thế được, một cái thủ đô, một cái kinh đô của thời trang mà nói là người dân không theo mốt. Thực ra thì cũng không hẳn là như thế, nhưng phụ nữ Pháp không thích bị giống những người khác, không thích cái sự đại trà, và họ luôn luôn tìm kiếm cái phong cách riêng của mình. Họ tự tạo dựng cho mình cái phong cách ăn mặc của mình mà nó phù hợp với tính cách, sở thích, lối sống và cái điều kiện kinh tế của họ. Và tất nhiên là họ không hề quên đi những cái phụ kiện, những cái item hot hit mà làm cho họ vẫn còn stay in trend được mọi người ạ. Tiếp theo nữa thì là một cái tiểu tiết khá là nhỏ nhưng mà mang lại cái hiệu quả cực kỳ lớn. Đấy là phụ nữ Parisian thì rất chú trọng đến chất liệu các bạn ạ. Trong tất cả các bộ trang phục của họ, họ luôn chọn những cái chất liệu có cái sự tinh tế, có cái sự mềm mại, và nó có thể tạo nên được cái sự sang trọng trong cái trang phục của họ. Và cuối cùng thì chính là những phụ kiện. Có thể nói rằng phụ kiện chính là cái chìa khóa của sự đặc biệt, cái điểm nhấn của phong cách Parisian đối với thế giới. Thật sự thì nếu như trong cái phong cách ăn mặc, trong cái cách chọn những cái bộ trang phục thì người Pháp có thể thể hiện cái sự humble nhất định của họ. Tuy nhiên đối với phụ kiện thì có thể nói là họ sử dụng hết những cái sự sáng tạo của họ. Cũng giống như là cái sự trang trí, decoration ở trong mỗi căn nhà. Thì ngay từ bé người Pháp đã được tiếp xúc với cái sự văn hóa, những cái design, những cái sáng tạo về mặt nghệ thuật. Thì những cô gái Parisian đã vận dụng tất cả những cái kiến thức, những cái thứ trời cho đó vào trong cái sự mix and match phụ kiện của họ với cả bộ trang phục để tạo nên những cái phong cách, những cái điểm nhấn khác biệt của họ đối với những người khác. Emily in Paris có lẽ đây chính là một cái series
mang nhiều tranh cãi nhất trong cái thời gian vừa qua. Có rất nhiều bạn nói là chị ơi sao chị không reaction to Emily Paris đi, rồi chị hay nói về trang phục trong Emily Paris đi. Đầu tiên phải cảm ơn đạo diễn cũng như là nhà sản xuất phim đã tạo nên một cái giấc mơ mang tên Paris. Đúng là người Mỹ rất giỏi xây những giấc mơ. Bản thân mình thì rất thích xem cái phim bộ này bởi vì cảm thấy nó rất là nhẹ nhàng, nó rất là dễ thương, rất là hài hước. Và mình nghĩ rằng nó sẽ là những cái kết thúc có hậu. Đó là lý do vì sao mình thích cái phim này. Và mình đã xem hết cái bộ phim này 10 tập phim trong vòng một buổi tối luôn, hết sạch luôn. Thế nhưng khoan hãy nói đến những cái điểm vô lý trong bộ phim này ấy. Bởi vì thực ra mà nói đã là phim mà thì nó phải hư cấu lên, nó phải lý tưởng hóa lên thì nó mới là phim, đúng không? Nó không thể là trần trụi như đời thực được, đúng không? Thì mình không nói về cái chuyện đó bởi vì nó có quá nhiều những điểm vô lý ra. Nhưng mà nói riêng về thời trang thì không biết có phải là cố ý không, không biết có phải là chủ đích của đạo diễn hay không. Nhưng đúng là lần này so với cả Sex and the City và The Devil Wears Prada thì Patricia Field đã style cái bộ phim này quá tệ luôn mọi người ạ. Xin lỗi tất cả những cái fan của phim này và những fan của Emily. Mình cũng là fan của cô gái Emily, cô gái người Mỹ sống tại Paris này vì nó rất là dễ thương. Và chính bản thân mình thì cũng thấy mình ở trong đó, ở trong cái nhân vật Emily Paris này. Nhưng mà có thể nói là Emily có quá nhiều những cái bộ trang phục thảm họa trong cái bộ phim này. Có thể rằng đây là mục đích của nhà sản xuất. Có thể là season 1 thì là một cô gái người Mỹ vừa mới đặt chân đến Paris. Có thể đến season 2 sẽ là một cô gái hoàn toàn Parisian với phong cách Parisian thực thụ chẳng hạn. Maybe là vậy. Mình có thể làm hẳn một cái video cho các bạn thấy để phân tích với các bạn từng cái bộ trang phục của Emily. Nhưng mà chắc chắn là chỉ có toàn chê không thôi các bạn ạ. Bởi vì nó có quá nhiều bộ đồ thảm họa luôn. Chưa kể là cái việc sử dụng cái cliché của Chanel. Trời ơi, cả một bộ phim 10 tập Chanel từ đầu đến cuối. Ủa, nước Pháp đâu chỉ có Chanel, nước Pháp còn có Dior, còn có Saint Laurent, còn có Celine. Ôi trời ơi, bao nhiêu là thương hiệu, tại sao lúc nào cũng phải Dior? Nó là một cái cliché. Nó như kiểu là bạn đang cố tình mặc đồ Chanel để trở thành cô gái Parisian ấy. Thì đúng là Emily là một cái cô gái như vậy. Chưa kể là một cô gái nhân viên PR, ok cứ coi như là manager gì đấy đi, mà cả tủ đồ từ đầu đến cuối toàn đồ Chanel. Má ơi, một cái áo Chanel không thôi ý, nó là đến 6-7 nghìn một cái áo Chanel. 6-7 nghìn là ít ra cũng phải cỡ tháng rưỡi nếu mà là lương cao, đến 2 tháng lương của một bạn nhân viên bình thường. Thế mà tủ đồ của Emily thì làm hẳn một video clip chê luôn nha, chơi luôn. Còn ấy, cái bộ trang phục này ấy, đây mình để hẳn cho các bạn thấy. Đây là một cái bộ trang phục mà có thể nói rằng là thảm họa, đi ngược hoàn toàn tất cả những cái gì tinh tế, những cái gì tế nhị, những cái gì tinh hoa của phong cách thời trang Parisian ấy. Thì cô Emily này ấy, cô ấy làm đảo lộn hết tất cả. Mà mình là người dám nói câu này bởi vì bản thân mình cũng là một người hoa hòe, hoa sói. Nhưng mà để ăn mặc cái kiểu này ấy, tạo lên một cái bộ trang phục như này ấy, và với một cái khả năng của một stylist đình đám thế giới thì mình nghĩ rằng có thể đây là một chiêu trò truyền thông. Thì trong cái bộ trang phục này thì Emily mặc một chiếc áo Chanel. Chiếc áo Chanel này có màu rất là dễ thương phối cùng với một chiếc túi Chanel luôn. Thì riêng về chiếc áo và chiếc túi này mình thấy là cái việc mà matching hai màu là rất ok. Tuy nhiên hãy nhìn cái váy bên trong đi. Trời ơi, ở đâu ra cái thể loại mặc váy như thế này à trời ơi. Chưa kể rằng là bạn mặc như thế này đi làm hả? À đây, còn nữa, trang phục cái buổi đầu tiên cô ấy đến làm tại công ty mà cô ấy mặc một chiếc váy hở ngắn đến nửa đùi. Đây là một điều không chấp nhận được ở trong việc công sở của người Pháp các bạn ạ. Kể cả đấy là một công ty quảng cáo về truyền thông về thời trang đi nữa ấy, thì cũng không thể nào mà mặc cái váy như thế này được. Chưa kể đây là một cái agency PR truyền thông cho những thương hiệu cao cấp mà cô ấy mặc một chiếc áo có in hình Tour Eiffel. Các bạn tưởng tượng đi, nó giống kiểu như là một cô gái mặc cái áo in hình chùa một cột hay là in hình cờ đỏ sao vàng ở trước ngực và đến đi làm cái buổi đầu tiên ấy, ở cái công ty đầu tiên, lần đầu tiên cô ấy ra mắt ấy. Nó kiểu như thế ấy, nó rất chi là cliché. Chưa kể phối với cả một cái đôi giày mà không hiểu là cái đôi giày này, ôi giời ơi, nó cũng nhiều hình print loạn hết cả lên. Chiếc váy thì váy print da rắn, còn giày với cả áo thì print hình đô thị rồi, ui dồi ôi, chữ chiếc loạn hết cả lên.
Rồi chiếc túi Louis Vuitton lại còn có thêm cả cái khăn buộc vào đấy. Rồi cả chiếc khăn buộc ở trên túi cũng không liên quan gì đến tất cả những cái item, những cái món đồ còn lại của trên người cô đấy. Vậy thì nói thật rằng là mình không đánh giá cao một chút nào trong cái việc phối đồ của cái nhân vật Emily này. Mà không hiểu tại sao có rất nhiều bạn nhắn tin inbox là chị hãy react đi, đẹp lắm này kia. Thật sự luôn mình không thấy đẹp một chút nào hết. Và nếu như các bạn đã xem cái phần đầu của cái video này thì các bạn có thể thấy rằng là Emily đang đi ngược lại hoàn toàn tất cả những cái gì được gọi là phong cách Parisian. Tất nhiên cũng đúng thôi, vì cô ấy là người Mỹ và mới đặt chân đến Paris. Chưa kể là trong phim còn có quá nhiều những cái câu chuyện mà nó vô lý đùng đùng. Cho nên là mình thấy xem này thì mình thấy buồn cười thôi, giải trí, đúng mang tính giải trí. Nhưng mà Emily Paris là một cái phim, một cái series rất là thành công, bởi vì họ đã gây được tiếng vang và gây được rất nhiều cái sự tranh cãi. Chưa kể là những cái phụ kiện về mũ, những cái mũ beret, những cái mũ mà kiểu rất chi là cliché Parisian ấy, thì thực ra mà nói thật với các bạn là người Paris có đội những cái mũ đấy thật, nhưng mà họ không phối đồ như cái cô này đâu. Và ôi thôi, nếu mà mọi người thích thì mình sẽ làm hẳn một cái video khác sau. Còn trong cái video này thì mình kết thúc nói về Emily tại đây, bởi vì mình thấy rằng là Emily hoàn toàn đi lệch, sai hoàn toàn với những cái gì được gọi là Parisian style. Còn nếu như các bạn quan tâm và các bạn thấy hứng thú hiểu rõ hơn về cái phong cách của người Paris thì có thể tham khảo những cái look, những cái bộ trang phục của Sylvie và Camille. Thì đây chính là hai cái style thực thụ Parisian, thực thụ luôn. Còn cái video này thì kết thúc tại đây rồi. Và các bạn hãy comment phía bên dưới cho mình biết những cái suy nghĩ của các bạn. Và nếu như thực sự các bạn muốn thì mình có thể làm hẳn một cái video react to Emily in Paris. Và nếu như các bạn vẫn còn đang xem video đến tận giờ phút này thì hãy comment phía bên dưới cho mình biết nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bisous bisous bisous.